Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình cùng nhau làm món mực nhồi thịt nha. Món ngon đã quen thuộc, nhưng lần này mình sẽ biến tấu đi một chút cho thêm phần lạ miệng và đặc biệt ha. Từng miếng mực nhồi thịt căng tròn, nóng hổi, sau khi hấp xong sẽ được rim với sốt thấm vị, màu đẹp mắt. Khi ăn vừa mặn mặn, ngọt ngọt lại cay cay, nghe mùi thơm thì bảo đảm đói bụng liền luôn. Dùng ăn với cơm cũng ngon, hay nhâm nhi thêm tí rượu thì hết sảy. Thực hiện món này rất đơn giản. Nào mình cùng vào bếp nha các bạn. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần chuẩn bị sau đây. Bây giờ mình làm mực nha. Mực này á, mình lấy cái đầu mực ra, lấy hết bẩn bẩn bên trong ra, lột da cho sạch. Còn đầu mực thì mình cắt bỏ đi phần mắt và răng ở giữa, bỏ đi túi mực ở dưới luôn ha. Mình làm nhẹ nhàng thôi, đừng để mực nó bị rách nha các bạn. Nặn vào nửa trái chanh, cho vào thau nửa muỗng canh muối và cho mực vào, dùng tay nhồi nha. Và các bạn rửa lại nhiều lần với nước cho sạch. Xong rồi mình vuốt sạch nước ở bên trong con mực á, và để ra rổ cho nó ráo nước ha. Hành tím thì mình băm nhỏ ra nè. Băm thêm một ít đầu hành để ướp cùng cho nó thơm. Băm tỏi và một ít gừng. Cắt nhỏ nấm mèo ra như vậy nè. Phần rau mực nào dài á, thì mình cắt nhỏ nó ra để trộn nhân luôn. Nhớ giữ lại phần đầu mực để trang trí cho đẹp nha các bạn. Bây giờ mình bắt đầu ướp phần nhân để nhồi vào mực. Cho 350g thịt xay, 150g tôm xay và cho phần mực vào. Cho nấm vào luôn. Bây giờ mình nêm gia vị vào nè. Cho hành tím và đầu hành băm vào nha, khoảng 1 muỗng canh á. 1 muỗng canh dầu và tỏi phi vàng. 3 muỗng cà phê hạt nêm. 2 muỗng cà phê đường. Nửa muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê nước mắm. Mình bao tay lại và dùng tay trộn cho nó đều nha các bạn. Phần nhân này á, mình nêm lạc thôi, để chút nữa mình còn rim sốt nữa nha. Các bạn nên chọn thịt nạc có mỡ một chút thì nhân sẽ béo thơm và không bị khô. Mình để 10 phút cho thịt nó ngấm đều gia vị. Sau khi phần nhân đã hòa quyện với nhau, thấm đều gia vị rồi á, thì mình bắt đầu nhồi thịt vào mực luôn ha các bạn. Mình dùng cái muỗng nhỏ để múc cho nó dễ dàng nha. Cho thịt vào và đẩy phần thịt xuống dưới đuôi của mực á. Và mình tiếp tục nhồi ha. Nhồi vừa đủ là được nha, không nhồi chặt quá mà cũng không lỏng quá. Nhớ là mình chừa lại ở trên đầu khoảng 2 cm để mình cho cái đầu mực vào. Và khi cho đầu mực vào thì mình đẩy đầu mực xuống sâu một chút, để khi thịt chín đầu mực nó sẽ giữ chặt vào, không bị rớt ra ngoài. Xong rồi mình dùng tăm nhọn ghim lại nữa là xong. Một cách nữa là các bạn dùng bông nhựa bắt bông kem á,
cho thịt vào bao nhựa và mình ép thịt vào con mực nó dễ dàng hơn ha. Và mình cũng cho cái đầu mực vào. Dùng tăm ghim lại như vậy là được nè. Nếu mà còn lỏng lẻo thì mình ghim 2 cây nha. Xong rồi mình cho nó vào sửng và đem đi hấp. Mình sẽ hấp 15 phút nha các bạn, tính từ khi nước sôi. Mực chín rồi nè. Wow, thơm quá. Nhìn nó căng mọng hấp dẫn ghê chưa? Bạn nào thích ăn mực hấp thì mình chấm với tương ớt và dùng ngay. Còn mình sẽ thêm một khâu nữa là rim mực cho nó lên màu đẹp và đồng thời mực được ngấm gia vị và đậm đà hơn. Bây giờ mình tháo cái tăm ra nè. Và mình dùng tăm xăm đều lên mực để mực được ngấm sâu khi áo sốt. Mình pha sốt gồm có 2 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh rưỡi đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh rưỡi tương ớt, 2 muỗng canh nước. Bắt chảo lên, chảo nóng thì mình cho vào 2 muỗng canh dầu và cho khoảng 1 muỗng canh tỏi và 1 muỗng cà phê gừng vào phi cho thơm lên. Phi cho nó gần vàng là được ha. Rồi mình cho hỗn hợp đã pha lúc nãy vào. Khi hỗn hợp sôi lên và tan đều gia vị thì mình hạ lửa thật nhỏ và bắt đầu cho mực vào rim. Mình nhớ trở mực nha các bạn. Và dùng muỗng múc sốt chan đều lên mực để mực được ngấm đều gia vị. Đến khi nào nước sốt cạn sệt lại là được ha. Xong rồi mình tắt bếp luôn nha. Mình cho mực ra đĩa trang trí nha. Rưới thêm một ít sốt lên mặt nữa cho đẹp nè. Trang trí thêm vài cái bông hành, nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn. Do mực khá lớn nên mình sẽ cắt khoanh ra luôn để cho dễ ăn. Các bạn nhìn nè, bên trong thịt rất dẻ và bám vào thân mực, cho nên khi mình cắt khoanh nó vẫn không bị rời ra. Ồ, thèm quá luôn, mời các bạn nha. Phần mực dai dai, giòn giòn rất hấp dẫn. Nhờ kết hợp tôm và rau mực nên nhân bên trong ngọt lắm các bạn ơi. Vị mặn ngọt vừa và cay nhẹ, ngon vô cùng. Món này dùng với cơm hoặc bánh mì đều rất hợp. Bạn nào thích uống chút rượu bia thì đây là món nhắm thật tuyệt vời đó các bạn. Chúc các bạn thành công với món mực nhồi thạch này nha. Nếu thích video, nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Đừng quên đăng ký và bấm vào cái chuông để xem những video mới nhất trên kênh Cô Ba Bình Dương. Bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để tham khảo nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video sau nha.